my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. I'm walking alone. Hello, chào quý vị, chào mừng quý vị đến với vlog của Mr. King. Ok, mình là Huy, một những hướng dẫn viên mới chớm của làng Tôi Biết Việt. Đối với Huy mà nói thì bước chân vô nghề hướng dẫn viên từ năm 2018. Ban đầu thì cái cảm giác vẫn còn bỡ ngỡ, lo lắng. Tuy nhiên thì sau một cái thời gian được tiếp xúc nè, được va chạm và được làm nghề hướng dẫn viên thì cái cảm giác bỡ ngỡ ấy nó vẫn còn nguyên vẹn, thưa quý vị. Thưa cả nhà, thì theo quan điểm của Huy thì hướng dẫn viên trẻ thì thường dễ gặp những cái tình huống khó xử. Đơn giản là bởi vì họ còn chưa có kinh nghiệm để xử lý những cái tình huống này. Cái thứ hai là bởi vì họ chưa lường trước được những cái điều họ có thể sẽ gặp phải, nên là họ dễ mắc những cái sai lầm. Và cái thứ ba là những cái sự tự tin hay bản lĩnh, rồi những mối quan hệ có thể giúp cho họ giải quyết những cái tình huống này thì họ cũng chưa có nữa. Chính vì lý do đó thì đấy là suy nghĩ của Huy, và những hướng dẫn viên trẻ thường dễ gặp những cái tình huống hơi khó xử chút xíu ha. I'm walking alone. Xin được gửi lời chào thân thương và trân trọng nhất đến thầy Vương và cũng như tất cả các khán giả đang xem trên kênh Mr. King Official. Xin được phép tự giới thiệu, mình tên là Tuấn Thanh và mình cũng đang là một hướng dẫn viên du lịch. Trải qua trong công việc này thì mình cũng đã gặp rất là nhiều những cái trường hợp mà chúng ta phải dùng kỹ năng để xử lý các tình huống trên đường tour. Và ngày hôm nay mình xin được phép chia sẻ cái tình huống của mình. Đó là một ngày vào năm 2019, khi mà đã làm nghề được 1 năm thì mình đã dẫn một đoàn khách lên tới khu lịch Bà Nà Hills, một trong những cái địa điểm du lịch rất là rộng lớn và rất là hoành tráng của thành phố Đà Nẵng. Khi mà lên tới Bà Nà Hills thì mình đã dẫn các du khách của mình đi tham quan và giới thiệu toàn bộ những cái khu vực của Bà Nà Hills, và sau đó dành thời gian để các du khách của chúng ta có thể tự do tham quan và vui chơi giải trí tại đây. Thì mình có nhận được một cuộc gọi của một nhóm gia đình nói về vấn đề người thân bị thất lạc, và mình cũng đã trấn an tinh thần của nhóm gia đình này, cũng như là lấy thông tin về thời gian, địa điểm để có thể trợ giúp về vấn đề tìm kiếm. Và thứ hai là mình liên hệ trực tiếp đến với ban quản lý của Bà Nà Hills và nhờ sự giúp đỡ của họ thông báo trên loa phát thanh để cho nhân viên có thể biết được, cập nhật thông tin, và cũng như là những du khách ở đây nếu mà gặp được du khách trong đoàn của mình thì có thể nhờ họ giúp đỡ. Và cuối cùng thì mình đang thông báo sự việc trên group chat của công ty để lãnh đạo phòng hướng dẫn viên có thể nắm được thông tin và đưa ra hướng giải quyết về vấn đề này, cũng như là nhờ sự giúp đỡ, sự hỗ trợ của các anh em hướng dẫn viên đang có mặt trên Bà Nà. Sau khoảng thời gian tìm kiếm và nhận được rất nhiều sự hỗ trợ đến từ các phía thì cuối cùng mình cũng đã nhận được thông báo là du khách của mình hiện nay đang ở tại phòng y tế của khu vui chơi Bà Nà Hills.
Khi mà mình đến đây thì du khách của mình đang trong trạng thái là rất là lo lắng bởi vì thất lạc người thân, cũng như là bị lạnh bởi vì nhiệt độ đang giảm xuống rất là sâu. Sau khi được trấn an tinh thần thì vị khách của mình cũng trở lại trạng thái bình thường và cũng như là có thể tiếp tục được cuộc hành trình tiếp theo. Đây cũng chính là cái tình huống mà mình đã từng gặp phải. Cảm ơn thầy và tất cả các bạn khán giả của kênh Mr. King Official đã cùng lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại. Xin chào tất cả các bạn, mình là Minh, hiện đang là hướng dẫn viên du lịch miền Trung để nói về những tình huống mà chúng ta thường gặp trên các chặng đường tour. Và hôm nay thì Minh cũng chia sẻ một tình huống mà chúng ta thường gặp như vậy, và chắc chắn rằng các anh em hướng dẫn viên đều gặp phải và gặp rất là nhiều lần trong cái công việc của mình. Đó chính là khi mà khách bắt đầu đi tham quan du lịch thì khách muốn đổi địa điểm tham quan. Đối với những hướng dẫn viên trẻ cũng như là các bạn sinh viên mới ra trường, và ngay cả bản thân Minh đây, khi mà lúc mới ra trường thì cũng khá là lúng túng để giải quyết cái tình huống này. Tuy nhiên thì sau khi nhiều lần gặp phải tình huống này và mình đã rút ra rất là nhiều kinh nghiệm, và đây là cách giải quyết của bản thân mình. Cái trường hợp thứ nhất là nếu như mà chúng ta đi khách lẻ thì gồm nhiều gia đình đi với nhau trong một chuyến tour, và nếu như có một hoặc hai gia đình không đồng ý để đổi điểm tham quan thì mặc nhiên chúng ta sẽ vẫn phải đi theo cái chương trình mặc định của công ty mà bán với khách. Nếu như trong đoàn có một hoặc hai nhóm khách lẻ không muốn đi theo chương trình của công ty thì mình có thể gợi ý cho khách rằng là nếu như mà anh chị không muốn đi theo chương trình thì anh chị có thể tự túc đi ngoài chương trình. Và lưu ý với khách rằng là nếu các anh chị tách đoàn đi thì mọi chi phí ngoài chương trình thì anh chị phải tự túc. Sau khi mà khách được sự đồng ý của khách rồi thì bản thân mình thì cũng phải chia sẻ những cái thông tin, những lưu ý, những cái lịch trình khi mà khách tới cái địa điểm tham quan mà khách muốn tới, và không quên nhắc thời gian, địa điểm gặp lại khách để đón khách. Theo như kinh nghiệm của bản thân mình thì mình thường hay đưa cho khách ký vào một tờ giấy xác nhận rằng là khách đã tự túc đi tham quan tới địa điểm đó. Thì nếu như mà sau này có những cái sự cố ngoài ý muốn xảy ra đối với khách khi mà khách đi tham quan như vậy thì đây cũng chính là tờ giấy để mà mình xác minh rằng với công ty rằng là khách đã tự ý tham quan và khách phải tự chịu trách nhiệm nếu như mà khách gặp những tình huống không may xảy ra như vậy. Cái trường hợp thứ hai nữa, nếu như mà toàn thể các nhóm khách lẻ trong chuyến tour đó đồng ý đi tham quan thì phải làm sao? Cái này mình cũng rất là dễ dàng giải quyết thôi. Lúc này thì mình chỉ cần gọi điện về cho công ty, về cho điều hành và thông báo rằng là khách muốn đổi địa điểm tham quan và mọi chi phí phát sinh của chương trình thì khách phải tự chịu. Sau khi mà nhận được phản hồi của công ty thì ok, mình rất là tự tin dẫn khách đi tới địa điểm mà khách muốn tới thôi. Cái trường hợp thứ ba nữa là nếu như chúng ta đi khách đoàn thì sao? Thì khách đoàn thì mình thấy cũng rất là dễ dàng để mà được giải quyết. Đó chính là mình chỉ cần nghe ý kiến và mọi sự quyết định đều ở người trưởng đoàn. Mình chỉ cần hỏi người trưởng đoàn thôi. Nếu như trưởng đoàn không đồng ý thì ok, mình vẫn đi theo chương trình của công ty thôi. Và nếu như trưởng đoàn đồng ý thì mình cũng làm lại như cái bước phía trên. Đó chính là gọi điện về cho công ty để mà thông báo cái tình hình như vậy. Và sau khi nhận được phản hồi của công ty thì mình dẫn khách đi theo cái chương trình mà khách muốn. Và cũng không quên nhắc khách rằng là mọi chi phí phát sinh ngoài chương trình như vậy thì khách phải tự chịu. Đấy là cái kinh nghiệm của bản thân mình sau khi mà gặp phải những tình huống như thế này. Xin cảm ơn các bạn. Xin chào tất cả các bạn. Như các bạn chúng ta cũng đã biết rằng là trong quá trình làm nghề của một người hướng dẫn viên thì nó xảy ra vô vàn các tình huống khác nhau mà đòi hỏi chúng ta phải xử lý. Và mình có một cái kỷ niệm rất đáng nhớ như thế này. Năm 2019 nhận được một tour bay từ khu vực sân bay Pleiku đến với lại khu vực sân bay Tân Sơn Nhất của thành phố Hồ Chí Minh. Khi cả đoàn đã được bên hỗ trợ đến với lại khu vực của nơi lấy hành lý ký gửi và tập trung đầy đủ thì riêng vẫn còn một bác chưa nhận được hành lý của mình. Thế là mình quay lại mình hỗ trợ cho bác lấy hành lý, nhưng trên rưới vận chuyển lúc bấy giờ chỉ còn một cái ba lô duy nhất. Ba lô này cùng màu sắc, cùng kích thước, nhưng vật phẩm bên trong không phải là của bác. Thì mình nhận định ngay đây có thể là một trường hợp khách đã bị thất lạc hành lý ở trên khu vực của sân bay. Và chuyện chẳng có gì đáng nói cả khi bác đã quay qua và đã có những cái lời lẽ khá là khiếm nhã dành cho hướng dẫn viên. Lúc bấy giờ mình đã bình tĩnh và trấn an bác, mời bác đến với lại khu vực của quầy thất lạc hành lý trong sân bay để nhờ sự hỗ trợ. Đến đây các bạn nhân viên giải thích rất tường tận và bên cạnh đó cập nhật lại
thông tin của bác cũng như là hướng dẫn viên. Trên cung đường từ khu vực sân bay về khách sạn thì sân bay đã thông báo cho bác biết được rằng là ba lô của bác đã bị một cái hành khách khác cùng chuyến bay cầm nhầm, bởi vì nó quá giống kích thước, nó quá giống màu sắc. Nếu như các bạn rơi vào tình huống như bên thì điều đầu tiên chúng ta cần phải làm đó chính là bình tĩnh, trấn an khách. Và thứ hai là chúng ta liên hệ ngay đến khu vực quầy thất lạc hành lý ở trong sân bay để nhờ sự hỗ trợ. Chúc các bạn chúng ta may mắn. Xin chào. Kính thưa quý vị, thì về mặt của câu chuyện của Huy, khi mà Huy trên một cái chiếc xe, Huy làm hướng dẫn viên cho khoảng 40 hành khách lên khách sạn để nhận phòng thì các bạn lễ tân đã liên hệ trước với Huy để xin giấy tờ tùy thân của khách để đăng ký check-in. Thì Huy gom tất cả những chứng minh nhân dân đó lại, nhét vô trong ba lô, rồi tới khách sạn đăng ký check-in cho khách, rồi vẫn giữ lại trong ba lô đó. Và Huy nghĩ là khi nào mà khách đông đủ nhất là khi mà khách ra máy bay để về. Và rồi chuyện gì đến cũng sẽ đến. Cái ba lô chứa có những cái chứng minh nhân dân ấy nó giống như một phần xác thịt của Huy. Huy đi đâu nó sẽ đi đó, Huy đi ăn nó cũng ngồi đấy, Huy đi ngủ nó cũng nằm đấy. Và rồi chuyện gì đến nó cũng sẽ đến. Chiếc ba lô đó không phải là vì nó là một cái phần giá trị gì cả ở trong đấy, mà là vì 40 con người đó cần phải lên máy bay, đúng không ạ? Khi mà chuyến đi đã kết thúc thì 40 hành khách lên xe về ra sân bay, thì Huy cũng gửi lại 40 cái chứng minh nhân dân đó. Thì khi mà Huy cầm những cái chứng minh nhân dân đó, Huy phát cho từng người một, đọc tên ai phát người đó, thì bỗng dưng nó bị thiếu một cái chứng minh nhân dân. Thành ra có 39 Bắt đầu là Huy mới hỏi lại kỹ cái người mà thiếu cái chứng minh nhân dân đó, liệu là họ có đưa cho Huy không. Thì họ cam kết với Huy là họ có. Và khi Huy chụp hình những cái chứng minh nhân dân đó để làm scan để gửi cho khách sạn đó, thì họ bảo thì đúng là có cái tên người đó, có cái hình của cái người đó trong đấy. Bắt đầu là cảm giác hoang mang nha, sợ nha. Bắt đầu đi kiếm nha, đi tìm, vô xe, lên xe, xuống xe, ra vô khách sạn tìm mọi thứ. Huy nhớ không lầm là cái ngăn cặp mà trước cái chứng minh nhân dân đó nó tầm khoảng chưa tới 1 gang tay, nhưng mà Huy cố gắng Huy cào, Huy cấu làm sao đó để nó rộng ra hơn một xíu, để Huy tìm thấy một cái điều gì đó may mắn. Sau cái cảm giác đó đúng là khó tả. Thì sau 15 phút đó, thì Huy lo lắng một, thì cái người hành khách đó lo lắng tới 10 lần. Và rồi có một cái vị khách họ có bảo là có cái chứng minh nhân dân của họ bị dính với một cái chứng minh nhân dân của người khác. Thì cảm giác ấy sung sướng vỡ òa luôn quý vị. Nhưng mà thật ra thì thông qua đây thì nếu mà Huy được có thể được làm tốt hơn, thì Huy sẽ nên là đối với các bạn hướng dẫn viên trẻ, nếu mà gặp trường hợp như Huy thì tốt nhất là trước tiên là các bạn, ví dụ những giấy tờ tùy thân các bạn của khách hàng các bạn hạn chế giữ. Có chăng thì những cái trường hợp bất khả kháng, các bạn trong cái trường hợp của Huy chẳng hạn, thì các bạn nên gửi những cái chứng minh nhân dân, giấy tờ đó cho khách sạn. Thì khách sạn họ sẽ giữ lại, niêm phong lại và họ ghi cái số lượng chính xác để đảm bảo là nó đúng cái số lượng mà mình cam kết với khách sạn. Hoặc là nếu mà có giữ thì các bạn nên làm việc với trưởng đoàn về cái số lượng nhận và số lượng gửi ra, để có cái sự phối hợp nó tốt hơn. Sau đó nếu có những cái trục trặc gì đấy thì các bạn nên làm việc với công ty, liên hệ với những cái bên liên quan để giải quyết những cái tình huống này. Thì đấy là cái cách và cái lời khuyên của Huy dành cho những các bạn hướng dẫn viên trẻ. Thì